Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn thêm một món tráng miệng vừa nhanh vừa dễ, nhưng mà thành phẩm thì rất là ngon. Bánh này rất thích hợp cho những buổi tiệc gia đình mà không có quá nhiều thời gian. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm bánh, trước tiên mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân trước. Hana sử dụng 2 lông đỏ trứng gà cho vào một cái tô, thêm vào 50g đường cát, 1/8 muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê nước vani. Mình sẽ đánh cho hỗn hợp lòng đỏ và đường thật là hòa quyện. Sau đó thêm vào 100ml sữa, 50g kem sữa tươi whipping, 1/2 muỗng canh tinh bột bắp và 1/2 muỗng canh bột sư tử. Mình sẽ khuấy đều cho hỗn hợp thật là hòa quyện và lọc qua rây cho thật là mịn. Cho son hỗn hợp sữa trứng lên bếp. Mình sẽ khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp hơi sệt lại thì mình tắt bếp. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng khuấy đặc quá, phần nhân này ăn sẽ không ngon. Sau khi tắt bếp thì sẽ cho vào 20g bơ lạc không muối. Mình sẽ khuấy đều cho hỗn hợp thật là hòa quyện. Phần này cô bác, anh chị và các bạn mình dùng phới lông khuấy để cho hỗn hợp nhân được sánh mịn hơn. Bắt son nhân ra khỏi bếp. Cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ tiếp tục khuấy mạnh tay để cho phần nhân này được bóng mượt hơn và để khoảng 5 phút cho phần nhân nguội bớt. Cho hỗn hợp nhân vào túi bắt kem và mình sẽ để trong tủ lạnh cho tới khi mình dùng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có túi bắt kem, mình có thể cho vào hộp và đậy kín lại để tránh bị khô mặt. Phần nhân này cô bác, anh chị và các bạn mình nên để thật là lạnh thì ăn sẽ ngon hơn. Tiếp theo, mình sẽ đi chuẩn bị nướng bánh. Hana sử dụng bột ngàn lớp mua sẵn trong siêu thị. Phần này cô bác, anh chị và các bạn có thể cắt lớn nhỏ tùy ý, hoặc là cắt miếng vuông giống như của Hana, khoảng 4cm một miếng. Mỗi lớp bột người ta có lót một miếng ni lông chắn giữa. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ đừng gỡ miếng ni lông đó ra. Mình cứ để vậy mình cắt, vì nếu mình gỡ ra một chút phần bột dính xuống dưới khó lấy ra ngoài. Bột bánh ngàn lớp, Hana cảm thấy mình mua sẵn rất là nhanh và tiện, vì mình làm tốn rất nhiều thời gian, có khi không được ngon bằng. Và sắp đều lên khay. Phần còn dư cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ giữ lại trong tủ lạnh để một chút mình nướng sau. Với phần nguyên liệu nhân và 4 miếng bột thì Hana làm được khoảng 70 cái bánh. Sau khi xếp đều lên khay thì mình sẽ cho vào lò nướng làm nóng trước đó ở 190 độ C. Mình sẽ nướng bánh khoảng 15 phút hoặc cho tới khi bánh giòn đều. Sau đó để cho bánh thật là nguội trước khi cho kem vào. Với hai cách tạo hình bánh. Cách đầu tiên là cô bác, anh chị và các bạn mình có thể dùng kéo cắt ở chánh giữa và cho kem vào.
Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm theo cách này thì mình chỉ cần 2 miếng bột là đủ. Với cách tạo hình này thì Hana cảm thấy bánh thấp nhìn không được đẹp. Cách tạo hình thứ hai là mình sẽ lấy 2 miếng bánh, sau đó để kem chánh giữa và đặt chồng lên nhau. Với cách tạo hình này, Hana thấy cái bánh mình nhìn trông đẹp hơn và ăn cảm giác cũng rất là ngon. Trong những bữa tiệc thì cô bác, anh chị và các bạn mình có thể làm sẵn, sau đó cho vào hộp đậy kín lại để trong tủ lạnh. Trước khi đem ra dùng thì mình sẽ rắc một lớp đường bột lên trên. Đây là một cách làm bánh mà Hana cảm thấy siêu nhanh, siêu dễ, nhưng mà cũng rất là siêu ngon. Vỏ bánh thì vừa giòn vừa xốp, kết hợp cùng vị kem thơm ngon mát lạnh. Vị ngọt thì vừa phải. Vậy là chỉ cần bỏ ra một chút thời gian là cô bác, anh chị và các bạn đã chuẩn bị xong món tráng miệng cho bữa tiệc gia đình của mình. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn một mùa trung thu an lành và ấm áp bên cạnh những người thân yêu của mình. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tuần sau.